đẹp nhỉ, hai đứa mình chụp hình ảnh. Đó, sao biển nhiều, rong rêu cũng nhiều. Đây, sao biển lấp ló đây. Đây bên này nhiều sao lắm này. Mọi người phải nhìn thấy có cua được không nhé. Nhiều chưa? Sao biển có trứng á? Không phải chứ. Con này to thật đấy, con sao biển này to chưa này? Sao biển nhiều nhờ. Con đấy đấy, con hải sâm kia đấy. Đâu? Đấy, trên đấy to chưa? Phải không? Thẳng đấy luôn. Nhìn kinh nhỉ? To ấy chuyển. Đây có con to đủ này. To dã man luôn. Sao biển nhiều quá, ở chỗ này nhiều sao biển lắm. Chắc nó thích sống ở chỗ cái cây rong rêu này này. Wow. Ở đây nhiều lắm, nhiều sao biển cực kỳ luôn ấy.